con mình thấy cây bầu hôm nay là phát triển lên là khá ok nè. Ở trong cái giai đoạn này bà con mình phòng ngừa bệnh và cung cấp dưỡng hữu cơ cho cây bầu thì rất là tốt. Ngoài ra thì em có hướng dẫn bà con mình đó là bỏ về hột DAP, thì DAP nó có 18% đạm và 46% lân, thì bà con mà mình đó là bỏ về hột vào đây để cây khi mà bén rễ xuống nó phát triển nó ăn nó tốt. Còn cái phần thuốc bệnh đó thì bà con mình dùng một gói đồ sai 45 BB này và cái gói Novacon này chia làm 2 bình. Thì bà con mình đó là phun có thể là phun chụp lên lá nha. Và cái thằng dưỡng AZ này nè, bà con mình có thể kèm vô, bà con mình phun trực tiếp lên lá hoặc là bơm dưới gốc để bà con mình phòng ngừa những cái bệnh nấm gốc hay là thúi ngay cái đây nè, thúi thân nè, thúi hàng lọt, nó héo xanh hàng lọt cây con á, bà con mình phun vô hoặc là bơm gốc vô thì đều được nha. Thì mọi chi tiết thì cái quy trình về xử lý mà cái cây hoa màu ở trong giai đoạn mà cây từ 5 cho tới 15 ngày tuổi thì bà con có thể liên hệ em sẽ hướng dẫn cho bà con mình trong thời gian sớm nhất. Bà con mình đó là follow kênh, chia sẻ cho nhiều người cùng xem nha. Xin chào, hẹn gặp lại bà con mình ở những video sau.